Phần 1. Đêm im lặng ở Ephesus. Chào mọi người, tối nay chúng ta đang đứng cùng nhau trong một khoảnh khắc rất kỳ lạ. Tôi nói đứng, nhưng thực ra là đang nhắm mắt lại để mặc cho trí tưởng tượng đưa mình quay về một nơi mà ánh trăng từng phản chiếu lên đá cẩm thạch trắng đến mức người ta tin rằng nó không thuộc về thế giới con người. Tôi đang ở Ephesus, giữa một cánh đồng lặng gió, nơi cỏ mọc xen qua những tảng đá vỡ. Và nếu bạn lắng nghe đủ lâu, bạn sẽ cảm thấy như có ai đó vừa bước qua phía sau mình. Không phải ma quỷ gì đâu, chỉ là lịch sử thôi. Thứ luôn có thói quen quay lại rất khẽ, đúng lúc bạn tưởng rằng nó đã ngủ yên. Thật khó tin, nhưng bạn có thể sẽ không sống sót được nếu đứng ở đây cách đây hơn 2.000 năm vào một đêm nhất định. Không phải vì chiến tranh, không phải vì động đất, mà vì một ý nghĩ cực đoan của một con người vô danh. Người đã quyết định rằng cái tên của mình quan trọng hơn cả một kỳ quan thế giới. Nghe quen không? Chúng ta sẽ quay lại chuyện đó từ từ, vì đêm nay không phải để vội. Trước khi tiếp tục, cho tôi xin một việc rất nhỏ thôi. Vì vậy, trước khi bạn cảm thấy thoải mái, hãy dành chút thời gian để thích video và đăng ký. Nhưng chỉ khi bạn thực sự thích những gì tôi làm ở đây. Và nếu bạn muốn, hãy để lại bình luận cho tôi biết bạn đang nghe câu chuyện này ở đâu, thành phố nào và lúc này là mấy giờ. Tôi luôn tò mò, không biết lịch sử cổ đại đang được nghe lại vào nửa đêm ở đâu đó trên thế giới. Bây giờ, hãy tắt đèn, có thể bật quạt để có tiếng ồn nhẹ nhàng và chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu hành trình tối nay. Tôi không chọn Ephesus một cách ngẫu nhiên. Thành phố này từng là một trong những nơi giàu có và náo nhiệt nhất của thế giới Hy Lạp cổ đại, nhưng trớ trêu thay, ngày nay nó lại nổi tiếng vì sự im lặng. Khi tôi tưởng tượng mình bước đi trên những con đường đá xưa cũ, tôi luôn có cảm giác như thành phố này không hề chết mà chỉ đang nín thở. Người già ở vùng này có một câu nói rất thú vị, đại ý rằng những nơi từng đông đúc nhất khi im lặng sẽ kể nhiều chuyện nhất. Đó là một dạng trí tuệ tuổi già, thứ không nằm trong sách vở, nhưng nghe rồi thì rất khó quên. Giữa lòng thành phố ấy từng tồn tại một công trình mà người Hy Lạp coi là niềm tự hào, không chỉ của một đô thị mà của cả nền văn minh. Đền Artemis, một ngôi đền không phải để phô trương quyền lực quân sự mà để tôn vinh một nữ thần. Nghe có vẻ dịu dàng, nhưng đừng để bị đánh lừa. Artemis không phải kiểu thần nữ chỉ đứng mỉm cười trong tranh vẽ. Bà là thần săn bắn của rừng sâu, của trăng khuyết và sự độc lập lạnh lùng. Trong nhiều câu chuyện, Artemis yêu cầu sự tôn kính tuyệt đối, và những ai vượt quá ranh giới thường không có kết cục dễ chịu. Tôi luôn thấy thú vị khi một nền văn minh lại chọn một vị thần như vậy làm trung tâm tinh thần cho một thành phố thương mại sầm uất. Có lẽ họ hiểu rằng trật tự cần đi cùng kỷ luật và sự giàu có cần có một giới hạn vô hình. Đền thờ Artemis không chỉ là nơi cầu nguyện, nó là ngân khố, là trung tâm gặp gỡ, là nơi người ta ký kết hợp đồng và thì thầm những lời thề. Một số học giả gọi nó là trái tim kinh tế, tín ngưỡng, một cụm từ nghe hơi khô khan nhưng rất đúng. Và cũng có tranh luận học thuật công khai về việc liệu vai trò thương mại của ngôi đền có quan trọng ngang hay thậm chí vượt qua vai trò tôn giáo hay không. Tôi thì nghĩ, với con người, hai thứ đó hiếm khi tách rời. Có một chi tiết bên lề mà ít người để ý. Người ta tin rằng các thương nhân từ rất xa, thậm chí ngoài vùng Asia, vẫn mang hàng hóa đến Ephesus chỉ để được giao dịch dưới sự chứng giám của Artemis, kiểu như ký hợp đồng trong ngân hàng trung ương ngày nay, nhưng có thêm thần linh. Nếu nghĩ theo cách đó, bạn sẽ thấy người cổ đại thực ra rất thực tế, chỉ là họ dùng một hệ quy chiếu khác. Khi nói về 7 kỳ quan thế giới cổ đại, chúng ta thường quên rằng danh sách này không phải do thế giới bỏ phiếu. Nó phản ánh tầm nhìn của người Hy Lạp, của những người đi biển, những người sống quanh Địa Trung Hải. Họ không biết hoặc không quan tâm đến những công trình ở xa hơn, không phải vì họ kém hiểu biết, mà vì tri thức của con người lúc đó chỉ vươn đến thế. Điều này nghe có vẻ hiển nhiên, nhưng lại là thứ mà chúng ta hiện đại hay quên nhất. Mọi danh sách vĩ đại đều có giới hạn của thời đại nó sinh ra. Trong 7 kỳ quan ấy, có những công trình tồn tại rất lâu, có những công trình sụp đổ nhanh chóng. Đền Artemis thì khác.
Nó giống như một sinh mệnh có nhiều kiếp sống, xây lên, bị phá hủy, rồi lại được xây lại, mỗi lần đều lớn hơn, tham vọng hơn. Giống con người, thật ra. Đây là câu chuyện cười nhẹ đầu tiên của đêm nay. Nếu ngôi đền này là một người, chắc nó sẽ than thở rằng tôi vừa trả xong nợ xây nhà thì lại phải nhớ lại từ đầu. Nhưng chính vì vậy, đền Artemis trở thành biểu tượng của một điều rất mong manh. Sự vĩ đại không đồng nghĩa với bất tử. Dù là đá cẩm thạch trắng tinh, dù là hàng trăm cột khổng lồ, dù là niềm tin của cả một nền văn minh, chỉ cần một khoảnh khắc, tất cả có thể biến thành tro và ký ức. Tôi đứng đó, trong tưởng tượng, nhìn lên bầu trời đêm của Ephesus cổ đại. Trăng có thể đang khuyết, ánh sáng nhạt, nhưng đủ để phản chiếu trên những bậc thềm rộng lớn. Không ai biết rằng, chỉ ít lâu nữa thôi, nơi này sẽ bước vào một đêm dài nhất trong lịch sử của nó. Và điều đáng buồn nhất là, kẻ khởi đầu cho đêm ấy không phải thần linh, không phải thiên tai, mà là một con người rất bình thường, với một ước muốn rất con người. Phần 2. 7 kỳ quan và tầm nhìn cổ đại. Tôi vẫn đang ở đó, chưa rời khỏi Ephesus, chỉ là tôi đi lùi lại một chút trong thời gian. Khi người Hy Lạp cổ đại nói về 7 kỳ quan thế giới, họ không hề nghĩ mình đang lập ra một danh sách để hậu thế in vào sách giáo khoa. Với họ, đó chỉ là những nơi đáng để đi, đáng để nhìn tận mắt, đáng để kể lại sau những chuyến hải hành dài ngày. Nói cách khác, đó là danh sách của những kẻ từng mệt mỏi vì gió biển và muốn khoe với bạn bè rằng tôi đã thấy thứ mà anh chưa thấy. Ở góc nhìn đó, 7 kỳ quan không phải là bảng xếp hạng quyền lực mà là bản đồ của sự ngưỡng mộ. Và cũng chính vì vậy, nó mang theo rất nhiều giới hạn. Người Hy Lạp nhìn thế giới như một vòng tròn quanh Địa Trung Hải. Xa hơn nữa, với họ là vùng mờ, là nơi của truyền thuyết, hoặc đơn giản là không tồn tại trong trí tưởng tượng tập thể. Có một câu nói của người xưa mà tôi rất thích, đại ý rằng con người chỉ coi thế giới lớn bằng những bước chân mình đã đi. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng nó giải thích được rất nhiều thứ, từ bản đồ cổ cho đến danh sách kỳ quan. Vậy nên, khi họ nói đến 7 kỳ quan, họ đang nói đến những công trình trải dọc những tuyến đường thương mại và văn hóa quen thuộc. Những nơi có thể đến bằng thuyền, bằng ngựa, bằng những chuyến đi đầy rủi ro, nhưng không hoàn toàn bất khả thi. Và trong số đó, đền Artemis ở Ephesus nổi lên như một điểm dừng mà gần như ai cũng muốn ghé qua. Không phải vì nó là công trình duy nhất làm bằng đá cẩm thạch, mà vì cảm giác choáng ngợp mà nó tạo ra. Có người từng nói rằng đứng trước đền Artemis khiến bạn thấy mình nhỏ lại, không phải vì sợ hãi, mà vì nhận ra giới hạn của bản thân. Đó là một dạng khiêm tốn rất cổ xưa. Nếu bạn thử liệt kê 6 kỳ quan còn lại, bạn sẽ thấy mỗi công trình đại diện cho một kiểu ám ảnh khác nhau của con người cổ đại. Có nơi là quyền lực hoàng gia, có nơi là chiến thắng quân sự, có nơi là kỹ thuật vượt thời đại. Riêng đền Artemis lại đại diện cho sự tôn thờ và cộng đồng. Nó không gắn với một vị vua cụ thể nào, không phải lăng mộ của một cá nhân, mà là biểu tượng của cả một thành phố. Trong tranh luận học thuật công khai, có người cho rằng chính điều này khiến đền Artemis dễ bị tổn thương hơn. Khi mọi thứ thuộc về tất cả mọi người, thì đôi khi chẳng ai bảo vệ nó đến cùng. Một chi tiết bên lề khá thú vị là danh sách 7 kỳ quan không hề cố định ngay từ đầu. Nó thay đổi theo thời gian, theo người kể. Có thời điểm, một số công trình được nhắc đến nhiều hơn, rồi dần bị thay thế trong trí nhớ tập thể. Chỉ có một thứ gần như không thay đổi, đại kim tự tháp Giza luôn có mặt, có lẽ vì nó quá cổ, quá lớn và quá lì lợm trước thời gian. Đền Artemis thì khác, nó không lì, nó sống, và sống thì đồng nghĩa với việc có thể chết. Người già ở vùng Tiểu Á từng kể rằng trong những buổi tối yên tĩnh, họ hay nói về các công trình cổ như nói về người quen cũ. Ngôi đền ấy từng rất đẹp, họ nói, giọng bình thản, như thể đang nhắc đến một người bạn đã chuyển đi xa. Trí tuệ tuổi già ở đây không nằm ở thông tin, mà ở thái độ. Họ chấp nhận sự mất mát như một phần tự nhiên của thời gian, không oán trách, không tô vẽ. Có lẽ vì vậy mà Ephesus, dù chỉ còn đổ nát, vẫn mang một vẻ bình thản rất khó diễn tả. Tôi luôn thấy buồn cười nhẹ khi nghĩ rằng ngày nay chúng ta tranh luận rất nhiều về việc kỳ quan nào xứng đáng hơn,
danh sách nào đầy đủ hơn. Trong khi với người cổ đại, điều quan trọng nhất chỉ là cảm giác khi đứng trước chúng. Đây là câu chuyện cười nhẹ thứ hai. Nếu người Hy Lạp cổ đại sống lại và thấy chúng ta cãi nhau trên mạng về danh sách kỳ quan, có lẽ họ sẽ hỏi, các anh đã đi xem cái nào chưa? Nhưng chính từ tầm nhìn giới hạn ấy, một thứ rất mạnh mẽ đã ra đời, khát vọng ghi nhớ. 7 kỳ quan là nỗ lực của con người để chống lại sự lãng quên. Đặt tên, kể lại, truyền miệng và trớ trêu thay. Chính trong nỗ lực ấy, một số câu chuyện lại trở nên nổi tiếng theo cách mà không ai mong muốn. Đền Artemis không chỉ được nhớ vì vẻ đẹp mà còn vì cách nó bị phá hủy. Và đôi khi, trong lịch sử, cách bạn biến mất còn gây ám ảnh hơn cả cách bạn tồn tại. Tôi quay lại nhìn Ephesus trong đêm. Thành phố này từng nằm gọn trong tầm nhìn của thế giới cổ đại, rồi dần rơi ra ngoài rìa. Nhưng câu chuyện của nó thì không. Nó tiếp tục trôi, từ sách vở sang lời kể, từ lời kể sang những cụm từ mà ngày nay chúng ta dùng trong đời sống hiện đại, đôi khi mà không hề biết nguồn gốc của chúng. Và từ đây, câu chuyện sẽ bắt đầu chạm vào một cái tên, một nữ thần và một biểu tượng đã vượt xa cả ngôi đền bằng đá cẩm thạch kia. Phần 3. Nữ thần Artemis là ai? Tôi nhích thêm một bước trong câu chuyện này, và lần này tôi không còn nhìn vào đá hay cột nữa, mà nhìn lên bầu trời. Bởi để hiểu vì sao đền Artemis lại quan trọng đến thế, tôi buộc phải dừng lại ở chính nhân vật trung tâm mà ngôi đền thờ phụng, Artemis. Nếu bạn hỏi một người Hy Lạp cổ đại rằng Artemis là ai, rất có thể họ sẽ không trả lời bằng một định nghĩa gọn gàng. Họ sẽ kể chuyện, và mỗi câu chuyện lại phát họa ra một khía cạnh khác nhau của cùng một nữ thần. Artemis là con gái của Zeus và Leto, em song sinh của Apollo. Nghe đến đây, nhiều người hiện đại sẽ gật gù, vậy là một nữ thần cao cấp thuộc hàng trung tâm của thần thoại. Đúng, nhưng chưa đủ. Điều khiến Artemis khác biệt không nằm ở gia phả, mà ở tính cách. Bà là nữ thần săn bắn, của rừng sâu, của thú hoang, của những nơi con người chỉ là khách ghé qua. Artemis không cai quản thành phố, không bảo trợ chiến tranh, không đứng sau ngai vàng. Bà thuộc về những khoảng không gian mà con người không kiểm soát hoàn toàn. Và có lẽ chính vì vậy, người ta vừa tôn kính, vừa dè chừng bà. Trong nhiều câu chuyện, Artemis xuất hiện như một trinh nữ vĩnh cửu, mang cung bạc, đeo ống tên vàng, luôn đi cùng ánh trăng khuyết. Hình ảnh này không phải ngẫu nhiên. Trăng không bao giờ tròn mãi, nó luôn biến đổi, luôn ở trạng thái chưa hoàn chỉnh. Một số học giả cho rằng Artemis đại diện cho sự độc lập, không thỏa hiệp, cho lựa chọn đứng ngoài những khuôn mẫu xã hội quen thuộc. Đây là một cụm từ tranh luận học thuật công khai, biểu tượng của nữ tính ngoài cấu trúc gia trưởng. Nghe có vẻ rất hiện đại, nhưng ý tưởng này thực ra đã được gieo mầm từ hàng nghìn năm trước. Có một chi tiết bên lề mà tôi rất thích. Trong khi Apollo gắn với mặt trời, ánh sáng, nghệ thuật và trật tự, thì Artemis gắn với mặt trăng, bóng tối dịu, bản năng và sự im lặng. Hai anh em sinh đôi, nhưng đại diện cho hai cách tồn tại khác nhau. Và rồi, hàng nghìn năm sau, con người hiện đại vẫn vô thức lặp lại cặp biểu tượng ấy. Kinaka đặt tên cho chương trình đưa con người lên mặt trăng là Apollo, và chương trình đưa con người quay trở lại là Artemis. Đó không chỉ là sự lãng mạn, nó cho thấy chúng ta vẫn đang kể lại những câu chuyện cũ bằng ngôn ngữ mới. Người già thường nói, tên gọi không bao giờ là ngẫu nhiên. Tôi nghĩ họ đúng, ít nhất là trong trường hợp này. Người Hy Lạp và sau này là người La Mã liên tưởng Artemis với mặt trăng, với chu kỳ tinh, diệt, tái sinh của tự nhiên. Bà không phải thần của sự sinh sản theo nghĩa ấm áp, mà là thần của sự bảo vệ ranh giới. Bà bảo vệ rừng, bảo vệ thú non, bảo vệ những ai chưa sẵn sàng bước vào thế giới người lớn. Điều này nghe có vẻ mâu thuẫn khi một thành phố thương mại như Ephesus lại chọn Artemis làm trung tâm tín ngưỡng. Nhưng nếu nghĩ kỹ, nó lại rất hợp lý. Trong một thế giới đầy biến động, người ta cần một biểu tượng nhắc nhở rằng có những giới hạn không nên vượt qua. Có một câu chuyện nhỏ thường được kể trong dân gian rằng những thợ săn khi vào rừng sâu luôn cầu Artemis trước tiên, không phải để xin chiến thắng, mà để xin được quay về an toàn. Câu chuyện này không chắc đã từng xảy ra,
nhưng nó phản ánh một tâm thế rất thật. Artemis không ban thưởng cho tham vọng, bà chỉ chấp nhận sự tôn trọng. Và điều này tạo nên một mối quan hệ rất đặc biệt giữa con người và thần linh, không phải cầu xin mà là thỏa thuận ngầm. Đây là lúc tôi phải chèn vào một câu chuyện cười nhẹ để không khí bớt nghiêm trọng. Nếu Artemis sống ở thời nay và có mạng xã hội, có lẽ bà sẽ là kiểu người không bật bình luận, không trả lời tin nhắn, nhưng ai lỡ vượt ranh giới thì bị block vĩnh viễn. Nghe buồn cười nhưng cũng rất Artemis. Khi người Ephesus xây đền thờ cho Artemis, họ không chỉ dựng một nơi để cúng tế, họ đang xây một biểu tượng cho căn tính của thành phố. Artemis ở Ephesus không hoàn toàn giống Artemis ở nơi khác. Bà được đồng nhất với những yếu tố bản địa, mang dáng dấp của một vị thần bảo trợ phồn vinh và an toàn. Có tranh luận học thuật công khai về việc Artemis ở Ephesus đã tiến hóa thành một dạng khác, pha trộn giữa thần Hy Lạp và tín ngưỡng địa phương. Và điều này không làm giảm giá trị của bà, mà ngược lại khiến bà trở nên gần gũi hơn với người dân nơi đây. Tôi đứng lại một chút, nhìn lên bầu trời tưởng tượng. Trăng vẫn ở đó, không đổi. Artemis, dù dưới hình thức nào, vẫn là biểu tượng của một điều rất khó nắm bắt, sự tự do đi kèm kỷ luật, sự bảo vệ đi kèm trừng phạt. Và khi một thành phố chọn bà làm trung tâm, họ đã vô thức chấp nhận một quy tắc khắc nghiệt. Sự vĩ đại chỉ tồn tại chừng nào con người còn biết tôn trọng những giới hạn vô hình. Từ đây, câu chuyện sẽ dẫn tôi quay lại với chính thành phố Ephesus, nơi mà đức tin, thương mại và tham vọng đã đang xen vào nhau một cách không thể tách rời. Phần 4. Thành phố Ephesus biến mất. Tôi rời bầu trời và quay lại mặt đất, nơi câu chuyện này thật sự diễn ra. Ephesus không phải là kiểu thành phố được sinh ra để khiêm tốn. Ngay từ đầu, nó đã mang trong mình một số phận rất ồn ào. Nằm gần bờ biển Aegea, ở vị trí mà gió biển và các tuyến thương mại giao nhau, Ephesus giống như một cái phễu, hút người, hút hàng hóa, hút ý tưởng từ khắp nơi đổ về. Tôi thường nghĩ rằng nếu các thành phố có tính cách thì Ephesus chắc chắn là kiểu người không bao giờ ngủ sớm. Trong thời cổ đại, đây là một trong những đô thị lớn nhất của thế giới Hy Lạp. Đường phố lát đá, nhà hát ngoài trời, quảng trường, bến cảng, tất cả đều được xây dựng với một sự tự tin rất đặc trưng, tự tin rằng thành phố này sẽ tồn tại lâu dài. Có một dạng trí tuệ tuổi già mà tôi rất thích, đó là khi người ta nhìn lại những thành phố đã mất và nói, không nơi nào nghĩ mình sẽ biến mất. Ephesus cũng vậy, không ai ở đây xây nhà với ý nghĩ rằng một ngày nào đó mọi thứ sẽ bị chôn vùi dưới đất. Điều trớ trêu là Ephesus không sụp đổ vì một biến cố duy nhất. Nó không bị xóa sổ trong một đêm. Nó mòn dần. Bến cảng bị bồi lấp, các tuyến thương mại đổi hướng, quyền lực chính trị thay đổi. Thành phố từng là trung tâm dần trở thành ngoại vi. Và rồi, như một người già bị lãng quên, Ephesus từ từ rơi ra khỏi ký ức sống động của con người. Đây là một quá trình rất con người, không có cao trào, không có tiếng nổ lớn, chỉ có sự im lặng kéo dài. Có một chi tiết bên lề mà ít người để ý. Trong nhiều thế kỷ, vị trí chính xác của Ephesus cổ đại gần như bị quên lãng hoàn toàn. Người ta biết cái tên, biết nó từng tồn tại, nhưng không biết chính xác nó nằm ở đâu. Điều này nghe khó tin với chúng ta hôm nay, khi mọi thứ đều có tọa độ GPS. Nhưng trong quá khứ, việc một thành phố lớn biến mất khỏi bản đồ không phải chuyện hiếm. Tranh luận học thuật công khai từng đặt câu hỏi liệu Ephesus bị lãng quên vì thiên nhiên hay vì con người không còn lý do để nhớ đến nó nữa. Mãi đến nửa sau thế kỷ 19, một nhóm các nhà khảo cổ mới bắt đầu lần theo những manh mối mờ nhạt. Họ đào bới, ghi chép rồi đào tiếp, và dần dần những con đường đá, những bức tường, những mảnh cột hiện ra. Ephesus được đánh thức nhưng chỉ một phần. Người ta ước tính rằng đến nay mới chỉ khoảng 1/5 diện tích nguyên bản của thành phố cổ được khai quật. Phần còn lại vẫn nằm yên dưới lòng đất, như thể đang ngủ thêm một giấc rất dài. Tôi luôn thấy có gì đó rất buồn khi nghĩ về chuyện này. Một thành phố từng chứa hàng chục nghìn con người với tiếng nói, tiếng cười, tiếng mặc cả ngoài chợ, giờ chỉ còn lại những lối đi im lặng cho du khách. Nhưng cũng có gì đó rất an ủi, bởi ít nhất Ephesus không bị xóa khỏi lịch sử hoàn toàn. Nó vẫn còn được nhắc tên,
vẫn còn được bước trên nền đá cũ. Người già hay nói, còn được nhớ đến là còn sống. Có lẽ với thành phố cũng vậy. Trong bức tranh ấy, đền Artemis từng là điểm nhấn lớn nhất, không chỉ vì quy mô mà vì vai trò tinh thần. Khi Ephesus phồn thịnh, đền Artemis là trái tim. Khi Ephesus suy tàn, ngôi đền cũng mất đi chỗ dựa xã hội của mình. Tôi thấy giữa thành phố và ngôi đền có một mối quan hệ rất mong manh, một bên yếu đi, bên kia khó mà đứng vững. Và đây là điều mà đôi khi chúng ta quên khi nhìn vào những công trình cổ đại như những khối đá độc lập. Thực ra, chúng sống nhờ con người. Có một câu chuyện cười nhẹ ở đây để không khí bớt nặng. Nếu Ephesus là một người thì chắc nó sẽ than thở rằng tôi không chết vì bệnh nặng, tôi chết vì bị quên mật khẩu. Nghe hơi hiện đại, nhưng ý là vậy, mất kết nối với dòng chảy chính của thế giới. Tôi bước tiếp trong trí tưởng tượng, qua những con đường giờ chỉ còn dấu tích, gió thổi qua, mang theo bụi và mùi đất khô. Và ở đâu đó, tôi biết từng có một ngôi đền sừng sững, sáng rực dưới trăng. Để hiểu vì sao ngôi đền ấy được xây dựng như thế nào và vì sao nó từng được coi là không thể bị phá hủy, tôi cần quay lại thời điểm rất sớm, khi mọi thứ mới chỉ bắt đầu, khi con người còn tin rằng nếu xây đủ lớn, đủ chắc thì thời gian sẽ phải nhường bộ. Phần 5. Ngôi đền đầu tiên và trận lũ. Tôi lùi sâu hơn nữa vào quá khứ, về một thời điểm mà Ephesus vẫn còn đang học cách đứng vững trước thiên nhiên. Lần xây dựng đầu tiên của đền Artemis không hề hoành tráng như hình ảnh mà chúng ta thường tưởng tượng. Nó không phải là phiên bản khiến cả thế giới phải trầm trồ, mà là một khởi đầu thận trọng, mang nhiều thử nghiệm hơn là tuyên ngôn. Ngôi đền đầu tiên ấy được dựng lên vào nửa sau thế kỷ thứ 8 trước công nguyên, khi người Ephesus còn đang dò dẫm tìm vị trí của mình giữa các thế lực xung quanh. Có một dạng trí tuệ tuổi già rất đáng để học. Đừng đánh giá một đời người chỉ qua giai đoạn họ còn vụng về. Điều đó cũng đúng với các công trình. Phiên bản đầu tiên của đền Artemis không lớn, không toàn đá cẩm thạch và cũng chưa mang dáng dấp của một kỳ quan. Nhưng nó mang trong mình một niềm tin rất rõ ràng, niềm tin rằng Artemis sẽ bảo vệ thành phố này, miễn là con người còn tôn trọng bà. Rồi thiên nhiên lên tiếng, không phải bằng sấm sét hay lửa, mà bằng nước. Một trận lũ lớn đã quét qua khu vực, phá hủy ngôi đền non trẻ ấy và để lại phía sau một đống đổ nát. Với chúng ta ngày nay, đây có thể chỉ là một dòng chú thích trong sách sử. Nhưng với người Ephesus lúc đó, nó là một cú sốc. Họ không chỉ mất một công trình, họ mất niềm tin vào sự ổn định của thế giới quanh mình. Có tranh luận học thuật công khai về việc liệu trận lũ này có khiến người dân nghi ngờ sự bảo trợ của Artemis hay không. Tôi thì nghĩ có lẽ nó khiến họ tin mạnh hơn. Theo một cách rất con người, khi mọi thứ sụp đổ, ta thường bám chặt hơn vào những gì mình còn lại. Có một chi tiết bên lề khá kỳ quặc. Thay vì bỏ đi tìm nơi khác an toàn hơn, người Ephesus lại quyết định ở lại và xây lại. Nghe thì liều lĩnh, nhưng cũng rất đặc trưng. Người già thường nói, nhà sập rồi thì dựng lại, bỏ đi thì cả đời mang theo tiếc nuối. Và thế là, trong suốt khoảng một thế kỷ rưỡi sau đó, khu vực này tồn tại trong trạng thái lưng chừng, không còn đền thờ lớn, nhưng vẫn chưa từ bỏ ý định xây dựng lại. Khoảng thời gian ấy rất thú vị nếu nhìn bằng con mắt hiện đại. Thành phố phát triển, thương mại tiếp tục, nhưng trung tâm tinh thần thì vắng bóng. Điều này giống như một con người thành công về vật chất, nhưng thiếu một điểm tựa tinh thần rõ ràng. Tôi không biết người Ephesus lúc đó cảm thấy thế nào, nhưng tôi đoán họ hiểu rằng sự trống trải này không thể kéo dài mãi. Và rồi, đến thế kỷ thứ 6 trước công nguyên, một quyết định lớn được đưa ra. Không chỉ là xây lại đền Artemis, mà là xây lại theo cách chưa từng có. Đây là lúc tham vọng xuất hiện. Không còn là một ngôi đền vừa đủ dùng, mà là một công trình sẽ khiến bất kỳ ai đặt chân đến cũng phải im lặng. Có một câu chuyện cười nhẹ ở đây. Nếu có họp hội đồng thành phố lúc đó, chắc sẽ có người nói, lần trước xây nhỏ bị lũ cuốn, lần này ta xây to, xem nước làm gì được. Nghe buồn cười, nhưng lịch sử cho thấy con người rất hay phản ứng theo kiểu ấy. Chính từ quyết định này, đền Artemis bắt đầu bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác. Không còn là thử nghiệm, không còn là biểu tượng địa phương đơn thuần,
Nó được định hình để trở thành một công trình mà cả thế giới Hy Lạp sẽ phải biết đến. Và để làm được điều đó, người Ephesus cần nhiều hơn niềm tin. Họ cần kỹ thuật, vật liệu và trên hết là thời gian. Tôi dừng lại ở đây, giữa khoảng lặng trước cơn bùng nổ của tham vọng. Phiên bản đầu tiên của ngôi đền đã biến mất, nhưng dấu vết của nó vẫn còn trong ký ức tập thể. Nó giống như một lời nhắc nhở âm thầm trước khi trở thành kỳ quan. Mọi thứ đều từng rất mong manh. Và chính từ sự mong manh ấy, con người mới nảy sinh khát vọng làm điều gì đó không thể bị phá hủy. Khát vọng đó sẽ dẫn chúng ta đến lần tái thiết thứ hai, nơi đá cẩm thạch bắt đầu thay thế gỗ và giấc mơ về sự vĩnh cửu được đặt lên nền móng mới. Vần 6 đá cẩm thạch và tham vọng, tôi bước sang thế kỷ thứ 6 trước công nguyên và bầu không khí đã khác hẳn. Ephesus lúc này không còn là một thành phố đang dò dẫm, mà là một đô thị tự tin, giàu có và đủ kiên nhẫn để theo đuổi những dự án dài hơi. Quyết định xây lại đền Artemis lần thứ hai không phải là phản xạ tức thời sau thảm họa, mà là kết quả của nhiều thập kỷ suy nghĩ, tích lũy và chờ đợi. Người Ephesus đã học được một bài học quan trọng: nếu muốn chống lại thời gian, bạn không thể hấp tấp. Điều đầu tiên khiến tôi dừng lại thật lâu là vật liệu. Đá cẩm thạch, nghe thì quen tai, nhưng vào thời điểm đó, việc quyết định xây toàn bộ một ngôi đền bằng đá cẩm thạch là một bước đi táo bạo đến mức gần như liều lĩnh. Trước đây, đá cẩm thạch thường chỉ được dùng cho những phần quan trọng hoặc trang trí. Còn lần này, nó trở thành xương sống của toàn bộ công trình. Có tranh luận học thuật công khai về việc liệu đây là quyết định mang tính biểu tượng hay đơn thuần là phô trương sức mạnh kinh tế. Tôi thì nghĩ, với con người, hai thứ đó hiếm khi tách rời. Người già thường nói, khi đã chọn vật liệu là đã chọn số phận. Đá cẩm thạch không chỉ đẹp mà còn lạnh, cứng và khó chịu. Nó đòi hỏi kỹ thuật khai thác, vận chuyển và chế tác ở mức rất cao. Việc chọn đá cẩm thạch đồng nghĩa với việc chấp nhận thời gian xây dựng kéo dài, chi phí khổng lồ và rủi ro lớn. Nhưng đổi lại, nó mang đến một cảm giác rất khác, cảm giác về sự trường tồn. Người Ephesus muốn ngôi đền này không chỉ tồn tại qua một đời người mà qua nhiều thế hệ. Có một chi tiết bên lề rất thú vị. Công trình này được thiết kế bởi hai kiến trúc sư Chersiphron và Metagenes, cha và con. Nghe qua thì thấy đẹp như một câu chuyện truyền cảm hứng, nhưng nếu nghĩ kỹ, nó cũng nói lên điều gì đó rất thực tế. Một dự án kéo dài hàng năm, thậm chí hàng thập kỷ, cần một sự tiếp nối tư duy. Không phải ai cũng đủ kiên nhẫn để bắt đầu thứ mà có thể mình sẽ không bao giờ thấy hoàn thành. Đây là một dạng trí tuệ tuổi già rất hiếm, chấp nhận làm việc cho tương lai mà mình không sở hữu. Khi ngôi đền bắt đầu hình thành, nó đã lớn hơn rất nhiều so với phiên bản đầu tiên. Dài khoảng 115 m, rộng hơn 50 m, diện tích gần tương đương một sân vận động hiện đại. Những con số này không chỉ để khoe khoang, chúng cho thấy tham vọng của một cộng đồng muốn ghi dấu ấn lên thế giới. Tôi luôn thấy buồn cười nhẹ khi nghĩ rằng dù ở thời đại nào, con người cũng thích nói bằng con số. Đây là câu chuyện cười nhẹ thứ ba. Nếu có bản quảng cáo lúc đó, chắc họ sẽ ghi đền Artemis lớn gấp 4 lần phiên bản cũ. Nhưng kích thước chỉ là phần nổi. Điều thực sự khiến người ta choáng ngợp là cách ngôi đền được tổ chức trong không gian. Các cột đá cao vươn lên, xếp thành hàng đôi, tạo ra một nhịp điệu thị giác vừa đều đặn vừa áp đảo. Khi bước vào, bạn không chỉ nhìn thấy một công trình, bạn bị nuốt bởi nó. Đây là một trải nghiệm mà người Hy Lạp rất giỏi tạo ra, khiến con người cảm nhận được sự nhỏ bé của mình mà không cần lời nhắc nhở. Có một thông tin kỳ quặc mà tôi rất thích để chuẩn bị nền móng cho ngôi đền khổng lồ này. Người Ephesus đã chọn xây nó trên nền đất đầm lầy. Nghe thì vô lý, đúng không? Nhưng logic của họ lại rất đáng suy ngẫm. Đất mềm có thể hấp thụ chấn động tốt hơn trong những trận động đất. Để gia cố nền móng, họ sử dụng hàng tấn than và cả da cừu nén chặt trước khi đặt đá lên trên. Đây là kiểu kỹ thuật mà ngày nay chúng ta có thể gọi là trực giác kỹ sư. Không có máy tính mô phỏng, không có tiêu chuẩn xây dựng hiện đại, nhưng có quan sát, thử nghiệm và kinh nghiệm truyền đời. Tôi tưởng tượng cảnh những khối đá cẩm thạch được kéo từ mỏ về, lăn trên các con lăn gỗ, qua những con đường đầy bụi.
tiếng hô nhịp của công nhân, tiếng đá chạm đá, và trên cao, ánh nắng chiếu xuống bề mặt trắng đến chói mắt. Có lẽ lúc đó, không ai nghĩ về việc ngôi đền sẽ bị phá hủy. Mọi người đều tin rằng họ đang xây một thứ vượt khỏi tầm với của thời gian. Và thành thật mà nói, trong một khoảnh khắc rất dài của lịch sử, họ đã đúng. Đền Artemis phiên bản thứ hai không chỉ là một công trình tôn giáo. Nó là tuyên ngôn rằng Ephesus đã bước vào hàng ngũ những thành phố lớn của thế giới cổ đại. Nó nói với khách lạ rằng chúng tôi ở đây và chúng tôi không định biến mất. Nhưng lịch sử có một thói quen rất khó chịu. Nó luôn lắng nghe những lời tuyên ngôn ấy, rồi thử thách chúng theo cách không ai ngờ tới. Tôi đứng lại ở cuối giai đoạn này, nhìn ngôi đền đang dần hoàn thiện trong trí tưởng tượng. Đá cẩm thạch đã vào vị trí, cột trụ đã dựng lên, niềm tin đang ở mức cao nhất. Đây là đỉnh cao của tham vọng trước khi số phận kịp xen vào. Và từ chính đỉnh cao ấy, câu chuyện sẽ trượt dốc theo một cách rất con người, rất tàn nhẫn và rất khó quên. Phần 7. 127 cột và sự choáng ngợp. Tôi đứng trước ngôi đền đã hoàn thiện, hoặc ít nhất là gần hoàn thiện nhất mà trí tưởng tượng của tôi có thể dựng lại. Lúc này, đền Artemis không còn là một dự án xây dựng nữa, mà đã trở thành một thực thể. Một thứ gì đó hiện diện rất mạnh, đến mức người ta không cần giới thiệu. Chỉ cần nói Ephesus, và trong đầu mọi người đã hiện ra hình ảnh hàng cột cẩm thạch trắng kéo dài như một khu rừng nhân tạo. Có những khoảnh khắc trong lịch sử mà kiến trúc vượt qua chức năng của nó, và đền Artemis đã bước vào khoảnh khắc ấy. Con số 127 cột thường được nhắc đến với một vẻ trang trọng đặc biệt, không phải vì nó tròn trịa hay đẹp đẽ gì, mà vì quy mô của nó thách thức trí tưởng tượng. Mỗi cột cao vút, đứng thẳng hàng, tạo nên một cảm giác vừa trật tự vừa áp đảo. Khi bạn bước dọc theo vòng ngoài của ngôi đền, mắt bạn bị buộc phải di chuyển theo nhịp cột, như thể kiến trúc đang dẫn dắt cách bạn nhìn thế giới. Người Hy Lạp rất hiểu điều này. Họ không chỉ xây để che mưa nắng, họ xây để điều khiển cảm xúc. Có một dạng trí tuệ tuổi già mà tôi rất trân trọng, đó là khi người ta nói, muốn biết một nền văn minh nghĩ gì, hãy nhìn vào cách họ làm cho con người cảm thấy nhỏ bé. Đền Artemis làm điều đó một cách tinh tế. Nó không đe dọa, không hù dọa, nhưng nó khiến bạn ý thức rất rõ rằng mình đang đứng trước thứ gì đó lớn hơn bản thân. Và trong bối cảnh tín ngưỡng, cảm giác ấy rất quan trọng. Nó mở đường cho sự tôn kính. Không phải tất cả các cột đều giống nhau. Ít nhất 35 cột, trong số đó được chạm khắc phù điêu với những hình ảnh gắn liền với thần thoại và các vị thần Hy Lạp. Đây không chỉ là trang trí, đó là cách kể chuyện bằng đá. Người không biết chữ vẫn có thể đọc được câu chuyện của các vị thần qua những hình khắc ấy. Có tranh luận học thuật công khai về việc liệu những phù điêu này được hoàn thành cùng lúc với phần còn lại của ngôi đền hay được thêm vào sau. Dù thế nào, chúng cho thấy một điều, đền Artemis không phải là khối đá vô hồn, mà là một văn bản mở. Có một chi tiết bên lề rất thú vị, ánh sáng. Đá cẩm thạch trắng phản chiếu ánh nắng ban ngày đến mức có người từng mô tả rằng đứng gần ngôi đền vào buổi trưa giống như đứng cạnh một mặt nước lớn. Ban đêm, dưới ánh trăng, các cột đá trở nên mềm hơn trong mắt người nhìn, như thể chúng tan vào bóng tối. Tôi luôn nghĩ Artemis hẳn rất thích điều này, vì bà là nữ thần của trăng. Ngôi đền của bà không chỉ tỏa sáng dưới mặt trời, mà còn thì thầm với bầu trời đêm. Đây là lúc tôi phải chen vào một câu chuyện cười nhẹ, kẻo không khí quá nghiêm trang. Nếu đền Artemis tồn tại đến ngày nay và có tour du lịch, chắc chắn sẽ có người hỏi có thang máy không? Và hướng dẫn viên sẽ mỉm cười rất Hy Lạp không? Nhưng có 127 cột để bạn leo bằng trí tưởng tượng. Nghe vô lý, nhưng bạn hiểu ý tôi rồi đấy. Sự choáng ngợp của ngôi đền không chỉ đến từ kích thước, mà từ sự lặp lại có chủ ý. Cột nối cột, hàng nối hàng, tạo ra cảm giác vô tận. Kiểu kiến trúc này khiến thời gian như chậm lại. Bạn không thể đi nhanh, không thể lướt qua. Bạn buộc phải bước chậm, nhìn và cảm nhận. Với một nơi thờ phụng, đây là điều cực kỳ hiệu quả. Nó kéo con người ra khỏi nhịp sống thường ngày và đặt họ vào một trạng thái khác, nơi suy nghĩ trở nên trầm hơn. Đền Artemis cũng là một không gian rất công cộng, không giống những thánh địa khép kín, nơi chỉ một số ít được tiếp cận.
ngôi đền này mở ra cho nhiều tầng lớp xã hội. Thương nhân, người hành hương, quan chức, thậm chí cả những kẻ tò mò, tất cả đều có thể bước vào phạm vi của nó. Điều này tạo ra một nghịch lý thú vị, một nơi thiêng liêng nhưng lại rất đời. Có người đến cầu nguyện, có người đến ký kết hợp đồng, có người chỉ đến để được nhìn thấy. Và tất cả những mục đích ấy cùng tồn tại mà không loại trừ nhau. Có một thông tin kỳ quặc mà tôi luôn thấy khó quên. Người ta tin rằng nhiều giao dịch tài chính lớn được thực hiện ngay trong khuôn viên đền. Về mặt nào đó, Artemis không chỉ bảo trợ cho rừng sâu mà còn cho niềm tin giữa con người với nhau. Đây là một sự mở rộng vai trò rất đặc trưng của tín ngưỡng cổ đại, nơi ranh giới giữa thiên và tục không cứng nhắc như chúng ta thường nghĩ. Khi đứng trước ngôi đền ở đỉnh cao huy hoàng, rất khó để tưởng tượng rằng nó có thể bị phá hủy. Đá cẩm thạch, nền móng vững chắc, hàng cột đồ sộ, tất cả đều toát lên cảm giác bất khả xâm phạm. Tôi đoán nhiều người Ephesus đã tin như vậy. Và nếu lịch sử là một vở kịch, thì đây chính là khoảnh khắc mà khán giả bắt đầu lo lắng. Bởi khi mọi thứ quá hoàn hảo, bi kịch thường không còn xa. Tôi đứng yên thêm một lúc để hình ảnh ấy khắc sâu hơn. Hàng cột vẫn đứng, ánh trăng vẫn chiếu, và trong không khí là cảm giác an tâm giả tạo. Không ai biết rằng chỉ vài bước thời gian nữa thôi, ngôi đền này sẽ được nhớ đến không chỉ vì sự hoành tráng mà vì cách nó sụp đổ. Và chính từ sự sụp đổ ấy, một cụm từ sẽ ra đời, sống dai dẳng đến tận ngày nay, vượt xa cả đá cẩm thạch. Phần 8. Kỹ thuật trên đất đầm lầy. Tôi hạ giọng xuống một chút, không phải vì mệt, mà vì đây là đoạn câu chuyện cần sự chậm rãi. Khi một công trình đạt đến mức hoàn hảo trong mắt con người, câu hỏi tiếp theo thường không phải là đẹp đến đâu, mà là đứng vững bằng cách nào. Đền Artemis với kích thước và trọng lượng khổng lồ của nó đặt ra một bài toán mà ngay cả kỹ sư hiện đại nghe lại cũng phải nhíu mày. Và câu trả lời của người xưa thì thật kỳ lạ lại nằm ở đất mềm. Xây một công trình nặng hàng nghìn tấn trên nền đất đầm lầy nghe giống như mở đầu của một câu chuyện cười. Nhưng người Ephesus lại làm điều đó rất nghiêm túc. Họ tin rằng đất mềm có thể nuốt chấn động, làm giảm tác động của động đất. Nếu bạn từng thấy cách các tòa nhà hiện đại dùng bộ giảm chấn để dao động theo rung lắc thay vì chống lại nó, bạn sẽ hiểu logic này không hề ngây thơ. Đây là một dạng trí tuệ tuổi già của kỹ thuật không đối đầu trực diện với thiên nhiên, mà tìm cách đi cùng nó. Để biến ý tưởng đó thành hiện thực, người ta gia cố nền móng bằng những lớp vật liệu rất lạ tai với chúng ta ngày nay. Than củi, gia cừu, rồi đến các lớp đá phẳng được xếp chồng lên nhau. Than có khả năng thoát nước và ổn định, còn gia cừu nghe thì khó tin được cho là giúp tạo ra một lớp đệm đàn hồi. Có tranh luận học thuật công khai về việc gia cừu thực sự có vai trò kỹ thuật hay chỉ là chi tiết được thêu dệt lại sau này. Nhưng dù thế nào, câu chuyện này vẫn cho thấy một điều: người xưa không hề xây dựng một cách mù quáng. Có một chi tiết bên lề rất thú vị mà tôi luôn muốn nhắc đến: cách dựng các cột đá cẩm thạch. Cho đến nay, các nhà nghiên cứu vẫn chưa hoàn toàn thống nhất về phương pháp chính xác được sử dụng. Không có cần cẩu hiện đại, không có động cơ, chỉ có dây thừng, ròng rọc, sức người và trí tưởng tượng. Một số giả thuyết cho rằng họ dựng từng phần, dùng cát để nâng dần độ cao, rồi rút cát ra. Nghe giống trò ảo thuật hơn là xây dựng, nhưng lịch sử kỹ thuật đôi khi đúng là rất gần với ảo thuật. Tôi tưởng tượng cảnh những người thợ đứng dưới chân cột, mồ hôi đổ xuống nền đất, tay kéo dây, mắt dõi theo từng centimet dịch chuyển. Không có chỗ cho sai lầm. Một cột nghiêng là đủ để phá hỏng cả hàng cột. Và trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy rõ một điều rất con người: sự vĩ đại không được tạo ra bởi những thiên tài đơn lẻ, mà bởi rất nhiều người bình thường làm việc cực kỳ cẩn thận. Đây là lúc tôi phải chen vào một câu chuyện cười nhẹ để bạn không bị ngủ gật quá sớm. Nếu người Ephesus có diễn đàn kỹ thuật như ngày nay, chắc chắn sẽ có chủ đề xây đền trên đất đầm lầy, ý tưởng điên rồ hay thiên tài. Và bình luận phía dưới thì chia làm hai phe, cãi nhau không hồi kết. Một số thứ hóa ra không thay đổi qua thời gian. Nhìn từ xa, đền Artemis trông như đang nổi lên khỏi mặt đất. Có lẽ chính cảm giác ấy đã góp phần tạo nên hào quang của nó.
Một công trình vừa nặng nề, vừa có vẻ nhẹ, vừa cắm sâu vào đất, vừa hướng lên bầu trời. Người Hy Lạp rất thích những nghịch lý kiểu này. Nó phản ánh cách họ nhìn thế giới, con người đứng giữa đất và trời, vừa bị ràng buộc, vừa khao khát vượt lên. Về mặt kiến trúc, ngôi đền không chỉ là tập hợp của các cột và mái. Nó là một hệ thống cân bằng tinh tế. Áp lực phân bổ đều, nhịp cột tạo ra sự ổn định thị giác và cấu trúc. Đây là kiểu thiết kế mà nếu thiếu đi một phần, toàn bộ cảm giác sẽ sụp đổ. Có học giả từng nói rằng đền Artemis giống như một bản nhạc, trong đó mỗi cột là một nốt, thiếu một nốt, giai điệu sẽ không còn trọn vẹn. Có một thông tin kỳ quặc mà ít người để ý, nền móng đầm lầy có thể đã giúp ngôi đền đứng vững trước nhiều trận động đất nhỏ, nhưng cũng khiến nó dễ bị tổn thương trước lửa. Đất mềm giữ ẩm, gỗ dùng trong kết cấu phụ dễ cháy, và một khi lửa bén vào, hậu quả sẽ khó kiểm soát. Lúc xây dựng, có lẽ không ai nghĩ đến kịch bản này, bởi con người thường chuẩn bị cho những mối đe dọa mà họ quen thuộc, chứ không phải những thứ quá bất thường. Tôi đứng lại ở điểm này giữa kỹ thuật và niềm tin. Đền Artemis được xây dựng với sự cẩn trọng đáng kinh ngạc, với mong muốn chống lại thiên nhiên. Nhưng lịch sử hiếm khi tấn công theo hướng bạn đã chuẩn bị sẵn. Và đôi khi, thứ phá hủy những công trình vĩ đại nhất không phải là sức mạnh khổng lồ, mà là một hành động nhỏ, rất người, rất tầm thường. Từ đây, câu chuyện sẽ chuyển sang một đêm cụ thể, một ngọn lửa cụ thể, và một cái tên mà lẽ ra không ai nên nhớ, nhưng lại không thể quên. Phần 9, đêm ngôi đền bốc cháy. Tôi chọn dừng lại thật lâu trước đêm ấy. Như thể chỉ cần chậm thêm một nhịp thì bi kịch có thể đổi hướng. Nhưng lịch sử không vận hành theo mong muốn của người kể. Mùa hè năm 356 trước công nguyên, Ephesus đi ngủ như bao đêm khác. Gió từ biển Aegea thổi vào thành phố, mang theo mùi muối và hơi ẩm quen thuộc. Đền Artemis vẫn ở đó, bất động, vững chãi, tỏa ra thứ cảm giác an toàn mà chỉ những công trình được tin là không thể sụp đổ mới có. Và chính cảm giác ấy, sự an tâm, đã ru cả thành phố vào một giấc ngủ quá sâu. Đêm đó, không có sấm, không có điềm lạ, chỉ có lửa. Một ngọn lửa bắt đầu ở nơi không ai để ý, len qua những dặm gỗ đã được xử lý, nhưng vẫn là gỗ, gặp dầu, gặp vải, rồi bùng lên. Nghe thì đơn giản đến mức tầm thường, nhưng lịch sử đôi khi được viết bởi những chuỗi đơn giản như vậy. Khi lửa chạm vào cấu trúc phụ, nó không đốt đá cẩm thạch đá không cháy, nhưng nó làm thứ nâng đỡ đá sụp xuống. Và khi sự nâng đỡ biến mất, vẻ bất khả xâm phạm cũng tan theo. Có một dạng trí tuệ tuổi già mà tôi luôn nhớ trong những khoảnh khắc này. Nhà không sập vì mái, mà vì cột bên trong. Đền Artemis sụp đổ không phải vì cột cẩm thạch yếu, mà vì những thứ con người coi là phụ trợ. Đá vẫn còn đó, nhưng trật tự thì không. Khói dày đặc, ánh lửa phản chiếu lên các cột đá, tạo ra những cái bóng dài méo mó cảnh tượng mà nếu bạn đứng nhìn, có lẽ sẽ không bao giờ quên. Người dân Ephesus thức giấc trong hỗn loạn. Chuông báo động vang lên, tiếng bước chân dồn dập, tiếng gọi nhau trong đêm. Nhưng lửa không phải thứ có thể thương lượng. Nó nuốt từng phần của ngôi đền, và đến khi bình minh ló rạng, thứ còn lại chỉ là những khối đá đổ nát, đứng trơ trọi trong khói âm ỉ. Có tranh luận học thuật công khai về việc liệu đám cháy diễn ra nhanh đến mức nào, nhưng gần như mọi nguồn đều đồng ý một điều: sự tàn phá là gần như toàn diện. Có một chi tiết bên lề khiến tôi luôn rùng mình. Đêm đền Artemis cháy cũng là đêm Alexander, đại đế ra đời. Người xưa rất thích những sự trùng hợp mang tính biểu tượng, và câu chuyện này thì quá hoàn hảo để bị bỏ qua. Có người nói rằng các vị thần bận rộn chứng kiến sự ra đời của Alexander, nên lơ là việc bảo vệ ngôi đền. Nghe thì giống chuyện kể bên bàn rượu, nhưng nó phản ánh một nhu cầu rất con người tìm ý nghĩa trong thảm họa. Tôi phải chèn vào đây một câu chuyện cười nhẹ, nếu không bầu không khí sẽ quá nặng. Nếu sự kiện này xảy ra ngày nay, chắc chắn sẽ có người bình luận trùng hợp thôi mà. Và ngay bên dưới sẽ có người đáp không có gì là trùng hợp cả. Lịch sử, hóa ra, cũng có phần bình luận riêng của nó. Điều khiến đêm ấy trở nên đặc biệt không chỉ là sự sụp đổ của một kỳ quan, mà là phản ứng của con người sau đó. Người Ephesus không chỉ đau buồn,
họ choáng váng. Bởi trong tâm trí họ, đền Artemis không thuộc về phạm trù có thể mất. Khi thứ bạn tin là vĩnh cửu biến mất chỉ sau một đêm, cảm giác để lại không chỉ là mất mát mà là sự bối rối sâu sắc. Thế giới đột nhiên trở nên ít chắc chắn hơn rất nhiều. Khi lửa tắt, câu hỏi không phải là cái gì đã xảy ra, mà là ai đã làm điều này. Và câu trả lời đến nhanh hơn mọi người nghĩ. Kẻ gây ra vụ phóng hỏa không trốn chạy, không ẩn mình trong đám đông. Hắn ở lại, thừa nhận, đối diện. Và chính sự thừa nhận ấy đã mở ra một chương khác của câu chuyện. Một chương nói nhiều hơn về tâm lý, con người hơn là về đá và lửa. Tôi đứng trước đống đổ nát trong trí tưởng tượng, hít vào mùi khói còn sót lại. Đá cẩm thạch vẫn trắng ở vài chỗ, đen sạm ở chỗ khác. Hàng cột từng tạo nên trật tự giờ nằm rải rác như những câu bị xé khỏi một cuốn sách. Và trong khoảnh khắc đó, tôi nhận ra rằng đền Artemis từ nay sẽ không chỉ được nhớ đến như một kỳ quan, mà như một lời cảnh báo. Không phải về thiên tai, mà về con người, về khả năng phá hủy, chỉ để được nhìn thấy. Và từ đây, câu chuyện sẽ không còn xoay quanh ngôi đền, mà xoay quanh cái tên của kẻ đã châm lửa. Một cái tên mà lịch sử đã cố quên, nhưng rốt cuộc lại nhớ rất rõ. Phần 10, Herostratus và khát vọng tên tuổi. Tôi biết mình sắp chạm vào một cái tên mà đáng lẽ ra không nên được nhắc lại. Nhưng lịch sử có một nghịch lý rất cay đắng, càng cố quên, người ta lại càng nhớ. Kẻ đã châm lửa đốt đền Artemis không phải một vị tướng, không phải một kẻ xâm lược, cũng không phải một kẻ điên mất trí theo nghĩa thông thường. Hắn là một con người rất bình thường, đến mức nếu gặp trên đường, có lẽ bạn sẽ không ngoái nhìn lần thứ hai. Và chính sự bình thường ấy mới khiến câu chuyện trở nên khó chịu. Khi bị bắt, hắn không quanh co, không có âm mưu chính trị, không có động cơ tôn giáo, không có lời biện hộ kiểu tôi bị thần linh sai khiến. Lý do hắn đưa ra thẳng thừng đến tàn nhẫn, hắn muốn tên mình được nhớ đến. Chỉ vậy thôi. Trong một thế giới mà danh tiếng thuộc về các vị vua, các anh hùng và các vị thần, hắn chọn con đường ngắn nhất để chen vào ký ức tập thể, phá hủy thứ mà cả thành phố yêu quý nhất. Có một dạng trí tuệ tuổi già rất lạnh lùng. Khi nói về việc này, kẻ không tạo ra được giá trị đôi khi sẽ phá hủy để được công nhận. Nghe thì khắc nghiệt nhưng khó phản bác. Hành động ấy không cần sức mạnh đặc biệt, không cần tài năng xuất chúng, chỉ cần sự quyết tâm vượt qua mọi ranh giới đạo đức. Và đó chính là điều khiến người Ephesus kinh hoàng hơn cả ngọn lửa. Không phải vì ngôi đền sụp đổ, mà vì nhận ra nó có thể bị phá hủy bởi một cá nhân vô danh. Phản ứng của thành phố rất nhanh và rất dữ dội. Hắn bị tra khảo, bị kết án và bị hành quyết công khai. Nhưng hình phạt không dừng lại ở cái chết. Giới chức Ephesus ban hành một sắc lệnh đặc biệt cấm tuyệt đối việc nhắc đến tên của hắn. Bất kỳ ai nói tên ấy nơi công cộng sẽ chịu hình phạt tương tự. Ý tưởng đằng sau sắc lệnh này rất rõ ràng. Nếu động cơ của tội ác là danh tiếng, thì hình phạt thích đáng nhất chính là sự lãng quên tuyệt đối. Có tranh luận học thuật công khai về việc sắc lệnh này mang tính răn đe, hay chỉ là phản ứng cảm xúc của một cộng đồng đang bị tổn thương sâu sắc. Nhưng ở góc độ tâm lý, nó rất dễ hiểu. Khi bạn bị làm tổn thương bởi một hành động vô nghĩa, bạn muốn tước đi thứ mà kẻ gây ra tổn thương khao khát nhất. Người Ephesus không muốn biến hắn thành biểu tượng, dù là biểu tượng xấu. Có một chi tiết bên lề khiến tôi luôn thấy chua chát. Việc hành quyết và xóa tên diễn ra nhanh đến mức có lẽ chính quyền tin rằng họ đã thành công. Họ tin rằng chỉ cần không nhắc đến, câu chuyện sẽ tự chết đi. Nhưng lịch sử không hoạt động như vậy. Những khoảng trống bị cưỡng ép thường trở thành nơi trí tò mò phát triển mạnh nhất. Khi bạn nói đừng nhắc đến, bạn vô tình khiến mọi người muốn hỏi vì sao. Tôi phải chen vào một câu chuyện cười nhẹ ở đây, dù nó có phần đen tối. Nếu thời đó có trẻ con nghịch ngợm, chắc sẽ có đứa thì thầm với bạn bè, tớ biết tên kẻ đốt đền đấy, nhưng không nói đâu. Cái cấm, như mọi thời đại, luôn có sức hút riêng. Sự thật là, việc xóa tên không bao giờ hoàn hảo. Các sử gia, những người sống bằng việc ghi chép và truyền lại câu chuyện, đứng trước một lựa chọn khó xử: tuân theo sắc lệnh và để một phần sự thật biến mất hay phớt lờ để đảm bảo rằng hậu thế hiểu điều gì đã xảy ra.
Một số đã chọn cách thứ hai, và chính nhờ họ, cái tên ấy, dù bị nguyền rủa, vẫn sống sót qua thời gian. Tôi đứng giữa ranh giới rất mỏng này, giữa đạo đức và ký ức. Có nên nhớ đến kẻ gây ra tội ác chỉ vì hắn đã gây ra nó, hay nên nhớ đến ngôi đền, đến thành phố, đến những con người đã mất đi thứ họ tin là vĩnh cửu? Đây không phải là câu hỏi có đáp án đơn giản, và chính vì không đơn giản, nó vẫn còn được bàn cãi đến ngày nay. Điều trớ trêu là, từ câu chuyện này, một khái niệm đã ra đời và sống rất lâu. Kẻ đốt đền trở thành cách gọi cho những người phá hủy thành quả chung, chỉ để thỏa mãn cái tôi cá nhân. Ngôn ngữ, như thường lệ, giữ lại tinh thần của sự kiện, ngay cả khi cố quên chi tiết. Và như vậy, dù tên hắn có bị cấm, hành động của hắn lại được nhớ đến theo một hình thức khác, rộng hơn, bền hơn. Tôi rời khỏi khoảnh khắc này với một cảm giác rất khó gọi tên. Đền Artemis sụp đổ vì lửa, nhưng câu chuyện thực sự bắt đầu cháy trong tâm trí con người từ chính lời thú nhận kia. Và từ đây, lịch sử sẽ chuyển sang một nỗ lực khác của con người, sửa chữa, tái thiết và chứng minh rằng một hành động phá hủy, dù tàn nhẫn đến đâu, cũng không thể dập tắt hoàn toàn khát vọng xây dựng. Nhưng liệu khát vọng ấy có còn nguyên vẹn như trước? Đó là điều mà phần tiếp theo sẽ phải đối mặt. Phần 11. Xóa tên khỏi lịch sử. Tôi không rời Ephesus sau vụ cháy. Tôi ở lại, bởi đây là khoảnh khắc mà lịch sử thường bị hiểu sai nhất. Người ta hay kể rằng, sau khi kẻ đốt đền bị hành quyết, câu chuyện coi như kết thúc. Nhưng với một thành phố, cái chết của một con người không bao giờ khép lại được nỗi mất mát của một biểu tượng. Đền Artemis đã sụp đổ, nhưng khoảng trống mà nó để lại mới là thứ khiến người Ephesus hoang mang nhất. Sắc lệnh cấm nhắc tên kẻ đốt đền không chỉ là một biện pháp trừng phạt, nó là nỗ lực tuyệt vọng nhằm khôi phục trật tự tinh thần. Người Ephesus muốn kiểm soát ký ức tập thể của chính mình. Họ tin rằng nếu không gọi tên, nếu không kể lại, thì vết thương sẽ lành nhanh hơn. Có một dạng trí tuệ tuổi già rất cay đắng ở đây. Có những nỗi đau, nhắc lại chỉ làm nó đau thêm. Nhưng cũng chính trí tuệ ấy thường đi kèm một cảnh báo thầm lặng, im lặng, không phải lúc nào cũng là chữa lành. Thực tế, sự im lặng cưỡng ép lại tạo ra một hiệu ứng ngược. Khi cái tên bị cấm, hành động lại trở nên mơ hồ, và trong sự mơ hồ ấy, trí tưởng tượng của con người bắt đầu làm việc. Các phiên bản câu chuyện xuất hiện, có người thêm thắt, có người giản lược, có người biến kẻ đốt đền thành một hình mẫu trừu tượng của cái ác vô danh. Tranh luận học thuật công khai sau này đặt câu hỏi, liệu việc xóa tên có vô tình giúp biến hành động ấy thành một huyền thoại thay vì một tội ác cụ thể hay không? Có một chi tiết bên lề rất đáng suy nghĩ. Các sử gia cổ đại không đồng thuận với sắc lệnh của Ephesus. Một số người chọn cách ghi chép lại sự kiện bất chấp nguy cơ bị coi là phản nghịch. Họ không làm vậy để tôn vinh kẻ đốt đền, mà để bảo vệ sự toàn vẹn của lịch sử. Đối với họ, sự thật dù khó chịu vẫn tốt hơn sự lãng quên có chủ ý. Người già thường nói, lịch sử bị che giấu sẽ quay lại dưới hình dạng khác. Có lẽ các sử gia ấy cũng nghĩ như vậy. Tôi luôn thấy nghịch lý ở chỗ này. Thành phố cố gắng xóa tên một cá nhân để bảo vệ giá trị chung, nhưng chính việc xóa ấy lại khiến hậu thế tò mò hơn. Nếu cái tên được nhắc qua loa như một tội phạm khác, có lẽ nó đã chìm vào quên lãng từ lâu. Nhưng khi bạn nói không được nhắc, bạn đang dựng lên một tấm biển vô hình, chỉ thẳng vào nơi bạn không muốn ai nhìn. Con người vốn rất giỏi nhìn vào những tấm biển như thế. Để nhẹ bớt không khí, cho tôi một câu chuyện cười nhẹ. Nếu sắc lệnh ấy tồn tại ngày nay, chắc sẽ có ai đó hỏi, thế viết tắt được không? Và thế là một cuộc tranh luận mới lại bắt đầu. Ngôn ngữ luôn tìm được kẽ hở, giống như nước. Trong khi câu chuyện về kẻ đốt đền bị kiểm soát gắt gao, câu chuyện về ngôi đền thì lại được nhắc đến nhiều hơn bao giờ hết. Người Ephesus kể về vẻ đẹp đã mất, về hàng cột từng đứng thẳng, về ánh trăng phản chiếu trên đá cẩm thạch. Sự mất mát làm ký ức trở nên lý tưởng hóa. Đền Artemis trong lời kể sau vụ cháy có lẽ còn đẹp hơn cả khi nó tồn tại. Đây là một hiện tượng rất con người. Chúng ta thường chỉ nhận ra giá trị trọn vẹn của thứ gì đó sau khi nó không còn. Có một thông tin kỳ quặc mà tôi luôn thấy đáng chú ý.
Ngay cả trong đống đổ nát, khu vực đền vẫn được coi là thiêng. Người ta không đối xử với nó như một công trường phế tích mà như một vết thương cần được che chở. Điều này cho thấy đức tin không biến mất cùng công trình vật chất, nó chỉ thay đổi hình thức. Tôi đứng giữa hai luồng ký ức ấy, một bên là sự im lặng bắt buộc quanh kẻ phá hủy, một bên là sự ồn ào đầy tiếc nuối quanh thứ đã mất. Và chính trong sự căng kéo này, một quyết định lớn dần hình thành. Người Ephesus không thể sống mãi với đống đổ nát. Họ cần hành động, không chỉ để sửa chữa, mà để chứng minh rằng thành phố này không bị định nghĩa bởi một đêm lửa. Quyết định ấy không đến từ sự bốc đồng, nó đến từ niềm kiêu hãnh tập thể. Và rồi, một cái tên khác xuất hiện trong câu chuyện, một cái tên gắn với quyền lực, tham vọng và lịch sử thế giới rộng lớn hơn rất nhiều. Từ đây, đền Artemis sẽ bước vào lần tái sinh thứ 3, và lần này nó sẽ phải đối diện với một câu hỏi khó hơn cả lửa. Liệu sự vĩ đại có thể được mua bằng danh tiếng của một con người hay không? Phần 12, Alexander và lời từ chối. Tôi chưa kịp rời khỏi đống đổ nát thì lịch sử đã đưa đến một lời đề nghị khó từ chối. Khi đền Artemis còn đang âm ỉ khói và ký ức, Alexander lúc này đã trở thành một cái tên vang dội gửi thông điệp đến Ephesus. Ông sẵn sàng chi trả cho việc tái thiết ngôi đền một khoản tiền mà ít thành phố nào có thể mơ tới. Đổi lại, Alexander muốn tên mình được khắc lên công trình mới như một dấu ấn bảo trợ. Nghe rất hợp lý, rất thời đại, quyền lực đổi lấy danh tiếng. Có một dạng trí tuệ tuổi già rất tỉnh táo. Khi đứng trước những lời đề nghị kiểu này, tiền dễ nhận, cái giá mới khó. Người Ephesus hiểu rõ điều đó. Họ biết rằng chấp nhận tài trợ đồng nghĩa với việc trao linh hồn của biểu tượng cho một cá nhân, dù vĩ đại đến đâu. Và thế là họ từ chối. Lịch sử thường kể gọn gàng rằng họ nói thần không cần thần khác xây đền. Câu nói ấy đẹp, nhưng điều đáng chú ý hơn là thái độ phía sau. Một thành phố dám giữ quyền tự quyết về ký ức của mình. Có tranh luận học thuật công khai về việc liệu lời từ chối này có thực sự diễn ra đúng như các nguồn cổ mô tả hay không. Một số cho rằng đó là cách kể được lý tưởng hóa nhằm tôn vinh tinh thần độc lập của Ephesus. Dù thế nào, kết quả vẫn không đổi. Người Ephesus tự quyên góp tiền và tự xây lại đền Artemis. Quyết định này không chỉ là xây dựng mà là tuyên bố ngôi đền thuộc về cộng đồng, không thuộc về một vị vua, dù vị vua ấy đang làm rung chuyển cả thế giới. Có một chi tiết bên lề rất thú vị. Việc quyên góp không diễn ra trong yên lặng. Nó trở thành một phong trào xã hội. Người giàu góp nhiều, người nghèo góp ít, nhưng ai cũng muốn được là một phần của sự hồi sinh. Người già thường nói, khi mất mát đủ lớn, con người sẽ tìm thấy nhau. Tôi nghĩ Ephesus đã tìm thấy chính mình trong quá trình ấy. Lần tái thiết thứ 3 này không đơn thuần là bản sao của phiên bản trước. Nó kế thừa mọi tinh hoa đá cẩm thạch, quy mô, hàng cột, nhưng mang theo một sự thận trọng mới. Không còn cảm giác bất khả xâm phạm ngây thơ. Mọi thứ đều được xây với ký ức về lửa, còn rất gần. Điều này tạo ra một nghịch lý. Ngôi đền mới vừa là biểu tượng của sự hồi sinh, vừa là lời nhắc nhở thường trực về sự mong manh. Tôi phải thừa nhận một điều rất con người ở đây. Nếu là chúng ta ngày nay, có lẽ nhiều người sẽ nói sao không nhận tiền cho nhanh. Nhưng người Ephesus đã chọn con đường khó hơn, chậm hơn và tốn kém hơn để giữ lấy ý nghĩa. Đây là kiểu quyết định mà chỉ khi nhìn lại từ xa, người ta mới thấy giá trị của nó. Câu chuyện cười nhẹ của phần này là họ từ chối nhà tài trợ kim cương để giữ quyền kiểm soát thương hiệu. Nghe hiện đại, nhưng tinh thần thì y hệt. Ngôi đền thứ 3 đứng vững trong nhiều thế kỷ. Nó không chỉ sống sót sau vụ cháy, mà còn trở thành biểu tượng của sự kiên cường. Khách hành hương quay lại, thương nhân quay lại, và Ephesus tiếp tục là điểm giao thoa của thế giới cổ đại. Trong một thời gian dài, có vẻ như con người đã thắng trong cuộc đối thoại với số phận. Nhưng lịch sử không kết thúc vì con người hài lòng. Nó tiếp tục di chuyển, mang theo những thế lực mới, những niềm tin mới và những hình thức phá hủy không cần lựa. Tôi đứng nhìn ngôi đền tái sinh trong trí tưởng tượng đẹp, vững và thận trọng. Nó đã vượt qua lửa, nhưng không thể thoát khỏi dòng chảy lớn hơn đang đến gần. Từ đây,
câu chuyện sẽ rời khỏi cá nhân và cộng đồng để bước vào những cuộc va chạm của các dân tộc và đế chế. Và trong những va chạm ấy, đền Artemis sẽ một lần nữa bị thử thách, không phải bởi danh tiếng hay tham vọng, mà bởi sự thờ ơ của lịch sử khi bánh xe quyền lực đổi hướng. Phần 13. Người Gothic và sự suy tàn. Tôi để cho ngôi đền thứ ba đứng yên một lúc trong trí tưởng tượng của mình, bởi nó xứng đáng được hưởng vài thế kỷ bình yên. Nhưng lịch sử không có thói quen dừng lại để ngắm nhìn thành quả của con người. Khi những tuyến thương mại thay đổi, khi các đế chế trỗi dậy rồi suy tàn, Ephesus lại một lần nữa đứng ở giao điểm của những dòng chảy lớn hơn chính nó. Và lần này, mối đe dọa không mang hình hài của một cá nhân, mà của cả một cộng đồng xa lạ. Khoảng thế kỷ thứ 3 sau công nguyên, những người Gothic xuất hiện. Họ không đến với mục tiêu tạo dựng, mà với nhu cầu cướp bóc và sinh tồn trong một thế giới đang biến động dữ dội. Có tranh luận học thuật công khai về việc họ đã phá hủy đền Artemis đến mức nào, liệu ngôi đền bị san phẳng hay chỉ bị tháo dỡ, lấy đi những thứ có giá trị nhất. Nhưng với người Ephesus lúc đó, sự khác biệt này không còn quá quan trọng. Khi một biểu tượng bị xâm phạm, mức độ tàn phá trở thành chi tiết thứ yếu. Có một dạng trí tuệ tuổi già rất trầm lặng ở đây. Không phải mọi thứ mất đi đều do hận thù, đôi khi chỉ vì người khác không còn lý do để giữ gìn. Người Gothic không mang theo ký ức về Artemis, không gắn bó với lịch sử của Ephesus. Với họ, đền thờ là đá, là kim loại, là nguồn tài nguyên. Và khi bạn nhìn thế giới như kho tài nguyên, bạn sẽ tháo rời nó mà không cảm thấy tội lỗi. Tôi tưởng tượng cảnh ngôi đền bị lột dần, không phải trong một đêm rực lửa, mà qua nhiều ngày, nhiều tuần. Từng pho tượng, từng chi tiết trang trí biến mất, hàng cột vẫn còn đó, nhưng linh hồn thì đã bị rút cạn. Đây là kiểu phá hủy âm thầm nhất, không gây sốc, không tạo huyền thoại, nhưng để lại hậu quả sâu hơn cả lửa. Bởi nó biến một công trình thiêng liêng thành một cái vỏ trống rỗng. Có một chi tiết bên lề mà tôi luôn thấy lạnh người, không ai thực sự biết chính xác thời điểm ngôi đền mất đi vai trò trung tâm. Không có ngày kỷ niệm, không có sự kiện rõ ràng. Nó đơn giản là phai nhạt. Người ta thôi không đến cầu nguyện, thôi không tụ họp, thôi không kể chuyện. Đền Artemis không chết, nó bị bỏ quên dần. Và đây là một kiểu kết thúc mà nhiều nền văn minh phải đối mặt, không ồn ào, không bi tráng, chỉ là sự lặng lẽ kéo dài. Để không khí đỡ nặng, cho tôi một câu chuyện cười nhẹ. Nếu ngôi đền có thể nói, chắc nó sẽ thở dài. Lần trước tôi chết vì lửa, lần này vì không ai dùng nữa. Nghe thì buồn cười, nhưng lại rất đúng với cách lịch sử vận hành. Trong giai đoạn này, Ephesus cũng không còn là trung tâm như trước. Thành phố đã bắt đầu co lại, cả về quy mô lẫn tầm ảnh hưởng. Khi cộng đồng yếu đi, những biểu tượng chung cũng mất đi lớp bảo vệ tự nhiên. Không còn đủ người để chăm sóc, để sửa chữa, để kể lại câu chuyện. Và khi câu chuyện không còn được kể, công trình cũng mất đi lý do tồn tại. Tôi đứng nhìn một ngôi đền đang dần tan rã trong trí tưởng tượng, không phải vì đòn chí mạng, mà vì những nhát cắt nhỏ của thời gian và thở. Điều này khiến tôi nghĩ nhiều đến hiện tại. Có bao nhiêu thứ trong đời chúng ta không bị phá hủy, mà chỉ đơn giản là bị bỏ quên. Có lẽ đó là dạng mất mát khó nhận ra nhất, nhưng cũng đau nhất. Đến lúc này, đền Artemis không còn là kỳ quan của thế giới cổ đại theo nghĩa thực tế nữa. Nó đã trở thành một ký ức mờ dần, một cái tên trong sách, một nền móng còn sót lại. Nhưng câu chuyện của nó vẫn chưa kết thúc, bởi còn một lực lượng khác, mạnh mẽ và bền bỉ hơn cả quân xâm lược, một hệ niềm tin mới đang lan rộng khắp thế giới cổ đại. Và khi hệ niềm tin ấy trỗi dậy, số phận của ngôi đền sẽ bước sang một chương cuối cùng, không kém phần quyết liệt. Phần 14. Từ thánh địa đến đống đá. Tôi không cần lửa, cũng không cần quân xâm lược nữa để thấy đền Artemis đi đến hồi kết. Lần này, thứ tiến đến là một sự thay đổi chậm hơn, sâu hơn và khó cưỡng hơn rất nhiều, sự dịch chuyển của niềm tin. Khi Kitô giáo bắt đầu trỗi dậy và lan rộng khắp địa Trung Hải, thế giới cổ đại không sụp đổ trong một tiếng nổ. Nó tái cấu trúc, và trong quá trình tái cấu trúc ấy, những gì từng là trung tâm có thể trở thành vật liệu thừa. Đến khoảng cuối thế kỷ thứ tư và đầu thế kỷ thứ 5,
Ephesus đã không còn là thành phố của Artemis nữa. Không phải vì người ta ghét bà, mà vì họ không còn cần bà theo cách cũ. Có một dạng trí tuệ tuổi già rất điềm tĩnh. Khi nhìn vào sự thay đổi này, niềm tin không chết vì bị phản bác, mà vì bị thay thế. Artemis không bị tranh luận, không bị lật đổ bằng lý lẽ. Bà đơn giản là bị bỏ lại phía sau khi một câu chuyện khác hứa hẹn trật tự và cứu rỗi theo cách mới mẻ hơn. Có tranh luận học thuật công khai về mức độ chủ động của việc phá bỏ đền Artemis trong giai đoạn này. Một số cho rằng ngôi đền đã quá đổ nát nên việc tháo dỡ chỉ là thực dụng. Số khác tin rằng đó là hành động mang tính biểu tượng nhằm chấm dứt dứt khoát ảnh hưởng của tín ngưỡng cũ. Dù đứng ở phía nào, kết quả vẫn rất rõ ràng. Đá cẩm thạch của đền Artemis bắt đầu được mang đi nơi khác, tái sử dụng cho những công trình mới, những nhà thờ mới, những tượng đài mới. Có một chi tiết bên lề khiến tôi luôn thấy vừa buồn vừa hợp lý. Đá của ngôi đền từng là kỳ quan thế giới, nay trở thành nền móng, bậc thềm, thậm chí là tường nhà cho những công trình khác. Vật liệu không có ký ức, nó phục vụ bất kỳ câu chuyện nào con người gán cho nó. Và theo một cách rất trần trụi, đền Artemis không biến mất hoàn toàn, nó tan ra, hòa vào thế giới mới. Tôi tưởng tượng cảnh những khối đá cẩm thạch bị tháo xuống, kéo đi, đặt vào những vị trí khác. Không có tiếng khóc than tập thể, không có lễ tang cho một kỳ quan. Chỉ có công việc đều đều, như minh chứng rằng khi một niềm tin mất đi, nó hiếm khi được tiễn đưa long trọng. Đây là kiểu kết thúc rất con người, không bi kịch hóa, không kịch tính, chỉ là tiếp tục sống theo cách mới. Để giữ nhịp điệu không quá nặng, cho tôi một câu chuyện cười nhẹ. Nếu đền Artemis có thể nói vào lúc đó, chắc nó sẽ lẩm bẩm, ít ra thì tôi vẫn được đi nhiều nơi. Nghe có vẻ chua chát, nhưng cũng là một cách để nhìn sự việc nhẹ hơn. Điều khiến tôi suy nghĩ nhiều nhất không phải là việc ngôi đền bị phá bỏ, mà là tốc độ con người thích nghi. Chỉ trong vài thế hệ, thứ từng là trung tâm tinh thần của cả một vùng trở thành di tích cũ kỹ. Không phải vì con người vô ơn, mà vì họ luôn cần những câu chuyện mới để giải thích thế giới. Và khi câu chuyện thay đổi, các biểu tượng cũ phải nhường chỗ. Khi đền Artemis gần như biến mất khỏi mặt đất, nó lại bắt đầu tồn tại theo cách khác trong sách vở, trong ký ức rời rạc, trong những mô tả của các học giả sau này. Đây là một nghịch lý rất đẹp của lịch sử. Cái gì không còn hiện diện vật chất, đôi khi lại sống dai hơn trong trí tưởng tượng. Có lẽ vì khi không còn thấy bằng mắt, con người buộc phải hình dung, và trí tưởng tượng thì hiếm khi tuân theo giới hạn. Tôi đứng ở điểm giao này, nơi đá đã rời đi, nơi nền móng lộ ra, nơi quá khứ và hiện tại chồng lên nhau. Đền Artemis ở dạng vật chất gần như đã kết thúc, nhưng câu chuyện của nó thì chưa. Bởi chính trong sự biến mất này, nó để lại một di sản vô hình, một khái niệm, một bài học, một cụm từ mà con người sẽ tiếp tục dùng, tiếp tục tranh luận và tiếp tục tự soi mình vào đó. Và để khép lại hành trình dài này, tôi cần quay về hiện tại, nơi chỉ còn vài cột đá đứng cô độc nhưng lại mang trên mình sức nặng của hơn 2.000 năm ký ức. Phần 15, kỳ quan còn lại trong trí nhớ, trôi quay trở lại hiện tại, đứng giữa cánh đồng nơi đền Artemis từng ngự trị. Bây giờ, thứ bạn nhìn thấy không phải là một kỳ quan, mà là vài cột đá được dựng lại, lẻ loi đến mức nếu không biết trước, bạn có thể nghĩ đây chỉ là một trạm dừng chân bị bỏ quên. Gió thổi qua, cỏ rung nhẹ, và không có gì trong cảnh tượng này gợi lên sự huy hoàng từng khiến cả thế giới cổ đại nín lặng. Nhưng chính sự chênh lệch ấy giữa cái từng là và cái đang còn lại làm tôi dừng lại lâu hơn. Có một dạng trí tuệ tuổi già rất hiền, rất chậm, mà tôi thường chỉ hiểu khi đứng trước những nơi như thế này. Không phải thứ gì tồn tại lâu nhất mới quan trọng, mà là thứ khiến con người phải nhớ lại. Đền Artemis không còn tồn tại về mặt vật chất, nhưng nó vẫn hiện diện trong ngôn ngữ, trong cách chúng ta kể chuyện, và trong một cụm từ đã sống dai hơn cả đá cẩm thạch kẻ đốt đền. Một cụm từ dùng để chỉ những người phá hủy thành quả chung, chỉ để thỏa mãn cái tôi cá nhân, từ lịch sử đến đời sống hiện đại, thậm chí cả trên sân bóng. Có tranh luận học thuật công khai về việc liệu chúng ta có đang vô tình tiếp tục trao cho kẻ đốt đền điều hắn muốn sự bất tử trong ký ức hay không.
Nhưng có lẽ câu hỏi đúng hơn là chúng ta nhớ để làm gì? Không phải để tôn vinh, mà để cảnh giác. Lịch sử không chỉ là kho lưu trữ chiến thắng, mà còn là danh sách những sai lầm cần được nhắc lại đủ lâu để không lặp lại. Có một thông tin kỳ quặc mà tôi luôn thấy rất đời. Nhiều du khách đến đây thất vọng vì không có gì để xem. Họ chụp vài tấm ảnh rồi đi. Nhưng những người ở lại lâu hơn, những người chịu đứng yên, thường nói rằng họ cảm thấy một sự nặng nề rất khó giải thích. Không phải nặng nề vì buồn, mà vì nhận ra rằng mọi thứ dù vĩ đại đến đâu đều có thể biến mất nếu con người ngừng bảo vệ ý nghĩa của nó. Để nhẹ nhàng khép lại cho tôi một câu chuyện cười nhỏ cuối cùng. Nếu đền Artemis biết mình sẽ trở thành bài học hơn là điểm du lịch, chắc nó sẽ nhún vai và nói, ít ra tôi vẫn có việc để làm. Nghe đơn giản, nhưng cũng là một cách rất người để nhìn lịch sử. Tôi đứng yên thêm một lúc, nhìn bóng cột đá đổ dài trên nền đất. Không còn ánh trăng phản chiếu trên hàng trăm cột, chỉ còn ánh chiều muộn và tiếng gió. Nhưng trong khoảnh khắc yên tĩnh ấy, tôi hiểu rằng câu chuyện này chưa bao giờ chỉ nói về một ngôi đền. Nó nói về cách con người xây dựng, phá hủy, hối tiếc, rồi lại xây dựng tiếp. Và quan trọng hơn, nó hỏi chúng ta một câu rất khó chịu khi đứng trước những gì chung của xã hội. Chúng ta sẽ là người bảo vệ hay sẽ là một kẻ đốt đền theo cách nào đó mà chính mình không nhận ra. Hành trình qua đền Artemis không phải là chuyến đi để tìm một công trình còn nguyên vẹn, mà là chuyến đi để hiểu vì sao một công trình đã biến mất vẫn còn sống trong ký ức con người. Từ những lần xây dựng đầy tham vọng, qua đêm lửa định mệnh, đến những thế kỷ bị tháo dỡ, lãng quên và thay thế, đền Artemis phản chiếu một sự thật rất đơn giản: không có gì vĩ đại đến mức miễn nhiễm với con người. Ngôi đền từng là trung tâm tín ngưỡng, thương mại và cộng đồng. Nó đứng vững nhờ niềm tin tập thể, và cũng sụp đổ khi niềm tin ấy bị rạn nứt, không chỉ bởi lửa, mà bởi khát vọng danh tiếng, bởi chiến tranh, và cuối cùng là bởi sự thay đổi của hệ niềm tin. Điều còn lại không phải là đá, mà là bài học rằng sự phá hủy không phải lúc nào cũng đến từ sức mạnh lớn, mà đôi khi từ một hành động rất nhỏ, rất cá nhân. Và rằng sự lãng quên, chậm rãi và im lặng có thể tàn nhẫn không kém bất kỳ cuộc xâm lăng nào. Khi nhịp câu chuyện chậm lại, tôi muốn bạn giữ lấy hình ảnh vài cột đá cô độc giữa cánh đồng. Chúng không cố gây ấn tượng, chúng chỉ đứng đó nhắc nhở rằng lịch sử không cần phải ồn ào để có sức nặng. Đền Artemis đã mất hình hài, nhưng vẫn thì thầm với chúng ta về trách nhiệm, về giới hạn và về cách mỗi cá nhân có thể ảnh hưởng đến những giá trị chung. Giờ đây, khi mọi thứ đã lắng xuống, hãy để câu chuyện mờ dần như ánh đèn đêm khuya. Hơi thở chậm lại, suy nghĩ nhẹ đi. Những cột đá tan vào bóng tối, và Ephesus lại ngủ yên, mang theo một lời nhắc dịu dàng: xây dựng khó, giữ gìn còn khó hơn, nhưng nhớ đúng điều cần nhớ, đó mới là cách con người bước tiếp mà không lặp lại cùng một đêm lửa.